Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, như mọi khi, người nhiếp ảnh gia lại tiếp tục đến nhà Ali. Từ sáng sớm, khi mặt trời còn chưa kịp lên cao sau những dãy núi xa, Ali đã lặng lẽ bắt đầu một ngày mới của mình. Không ồn ào, không than vãn, cũng không có lấy một phút thật sự được nghỉ ngơi. Anh tiếp tục những công việc quen thuộc mà ngày nào anh cũng phải làm. Nhìn qua thì mọi thứ có vẻ rất bình thường. Một người đàn ông, một khu vườn nhỏ, vài luống rau, vài cái cây đang lớn lên từng ngày. Nhưng nếu quan sát kỹ hơn, người ta sẽ nhận ra rằng cuộc sống của Ali dạo gần đây đã không còn bình yên như trước nữa. Mỗi ngày trôi qua, lại có thêm một chuyện khiến anh phải mệt mỏi. Hết chuyện trong nhà, đến chuyện ngoài sân. Hết công việc chưa xong, lại đến những lời phàn nàn vang lên bên tai. Và điều khiến Ali buồn nhất có lẽ chính là người vợ mới của anh, Parisa, không giống như người bạn đời mà anh từng hy vọng. Sau khi kết hôn, Ali có lẽ đã từng nghĩ rằng mình sẽ có thêm một người cùng chia sẻ cuộc sống. Một người có thể cùng anh chăm sóc căn nhà này, cùng anh vun trồng khu vườn nhỏ, cùng anh trải qua những ngày nắng gió và cả những lúc khó khăn nhất. Nhưng thực tế lại khiến anh phải im lặng rất nhiều. Parisa gần như không phụ giúp Ali trong công việc hàng ngày. Cô không mấy quan tâm đến những công việc ngoài sân, cũng không cùng anh chăm sóc cây cối, dọn dẹp hay vun vén cho mái nhà nhỏ. Thay vào đó, mỗi ngày cô lại mang đến cho Ali những lời cảm giảm, những cuộc tranh cãi và cả những điều khiến lòng anh thêm nặng nề. Có lẽ Parisa cũng có những bất mãn của riêng mình. Có lẽ cuộc sống sau hôn nhân không giống như điều cô từng tưởng tượng. Nhưng với Ali, một người đàn ông vốn đã phải gánh trên vai quá nhiều trách nhiệm, những lời nói lặp đi lặp lại ấy dần dần trở thành một sự mệt mỏi không thể nói ra. Anh không còn muốn tranh cãi, không còn muốn giải thích, cũng chẳng còn đủ sức để đôi co đúng sai. Có những lúc, Parisa đứng đó nói rất nhiều, còn Ali chỉ lặng lẽ không nói. Không phải vì anh không nghe thấy, mà có lẽ anh đã nghe quá nhiều rồi. Không phải vì anh không đau lòng, mà bởi vì có những nỗi đau, khi lặp lại quá nhiều lần, con người ta chỉ còn biết giữ nó trong im lặng. Giữa căn nhà ấy, giữa những tiếng nói khiến không khí trở nên nặng nề, chỉ có bà Hilda là người vẫn âm thầm ở bên Ali. Ngày nào cũng vậy, bà cùng anh làm việc trong sân. Bà phụ anh chăm sóc cây cối, phụ anh tưới nước cho rau, phụ anh dọn dẹp những việc nhỏ nhặt mà không một lời than vãn. Dù tuổi đã lớn, nhưng bà Hilda vẫn không để Ali phải một mình. Có những lúc bà không nói gì nhiều, chỉ lặng lẽ đứng bên cạnh anh, cầm lấy một dụng cụ, hoặc cúi xuống nhặt những món đồ trong sân. Nhưng chính sự lặng lẽ ấy lại là điều khiến người ta cảm thấy ấm lòng. Bởi trong cuộc đời này, không phải lúc nào ta cũng cần một người nói thật nhiều lời an ủi. Đôi khi chỉ cần có ai đó ở bên cạnh mình, cùng mình làm nốt một công việc còn dang dở, cùng mình đi qua một buổi sáng nặng lòng, thì như vậy cũng đã đủ rồi. Nhìn Ali và bà Hilda cùng nhau chăm sóc khu vườn, người xem có thể cảm nhận rất rõ sự đối lập trong căn nhà này. Một bên là sự cần mẫn, là trách nhiệm, là những bàn tay âm thầm vun đắp cho cuộc sống. Còn một bên lại là những lời phàn nàn, những mâu thuẫn và những vết nứt đang dần xuất hiện trong cuộc hôn nhân mới của Ali. Có lẽ chính Ali cũng đang cảm nhận được điều đó. Có lẽ trong lòng anh đã bắt đầu có những câu hỏi mà anh không muốn tự trả lời. Liệu mình có quá vội vàng không? Liệu cuộc hôn nhân này có thật sự là một lựa chọn đúng? Liệu người phụ nữ bên cạnh mình hôm nay có thật sự là người có thể cùng mình đi qua những tháng ngày khó khăn phía trước? Không ai biết chắc Ali đang nghĩ gì, bởi anh vẫn im lặng, vẫn cúi xuống làm việc, vẫn chăm sóc từng gốc cây, từng luống rau, như thể mọi chuyện vẫn ổn. Nhưng đôi khi, sự im lặng của một người đàn ông không có nghĩa là anh không tổn thương. Đó có thể là dấu hiệu của một trái tim đã quá mệt. Một trái tim không còn muốn tranh cãi, không còn muốn chứng minh, chỉ muốn giữ lại chút bình yên cuối cùng cho chính mình. Hôn nhân vốn không chỉ là một lễ cưới,
không chỉ là hai con người sống chung dưới một mái nhà, mà còn là sự đồng hành, là san sẻ, là khi một người mệt, người kia biết đưa tay đỡ lấy. Nhưng nếu trong một mái nhà chỉ có một người luôn cố gắng, còn người kia chỉ mang đến áp lực và những lời trách móc, thì mái nhà ấy rất khó có thể thật sự bình yên. Ali vẫn tiếp tục công việc của mình. Khu vườn vẫn cần được chăm sóc, những luống rau vẫn cần nước, những cái cây vẫn cần bàn tay con người vun trồng. Mọi thứ bên ngoài vẫn diễn ra như bình thường. Nhưng bên trong lòng Ali, có lẽ đã có một cơn sóng ngầm đang lặng lẽ lớn dần lên. Anh không nói ra, không trách móc, cũng không thể hiện quá nhiều trước ống kính. Nhưng ánh mắt mệt mỏi của anh, cách anh lặng lẽ quay đi trước những lời cảm giảm của Parisa, đã đủ để người xem hiểu rằng Ali không hề ổn như vẻ ngoài của mình. Có những mệt mỏi không thể nhìn thấy bằng mắt thường, có những hối tiếc không thể nói thành lời, và có những quyết định chỉ sau một thời gian ngắn đã khiến con người ta bắt đầu tự hỏi, giá như mình đừng vội vàng bước vào một cuộc hôn nhân khi trái tim vẫn chưa thật sự sẵn sàng. Bên ngoài sân, Ali vẫn cặm cụi làm việc. Bên cạnh anh, bà Hilda vẫn âm thầm phụ giúp như mọi ngày, còn Parisa vẫn tiếp tục để những lời nói của mình làm nặng thêm bầu không khí trong căn nhà nhỏ. Có lẽ những ngày sắp tới của Ali sẽ không hề dễ dàng, bởi khi trong một mái nhà thiếu đi sự cảm thông, thì dù ngoài kia trời có nắng đẹp đến đâu, trái tim con người vẫn khó tìm thấy bình yên. Và giữa buổi sáng hôm ấy, dưới ánh nắng nhạt nơi vùng núi xa, Ali vẫn lặng lẽ làm việc, như một người đang cố giữ lấy cuộc sống của mình bằng tất cả sự kiên nhẫn còn lại. Đến bữa trưa, sau một buổi sáng dài làm việc không ngơi tay, Ali, bà Hilda và Parisa tạm gác lại mọi việc để vào trong nhà ăn trưa. Bữa ăn diễn ra khá vội vàng, không có nhiều tiếng cười, cũng không có sự thoải mái như một gia đình thật sự bình yên. Ali ăn nhanh, bà Hilda cũng tranh thủ ăn để còn tiếp tục công việc ngoài sân. Ăn trưa xong, Ali và bà Hilda lại tiếp tục bước ra ngoài. Ngoài sân, những bao xi măng vẫn còn đó. Cát, đá, nước, tất cả đang chờ được trộn lại để tiếp tục công việc còn dang dở. Ali cầm xẻng, bà Hilda cũng phụ một tay. Hai người tiếp tục trộn xi măng dưới cái nắng ban trưa. Công việc này vốn chẳng nhẹ nhàng gì. Mỗi nhát xẻng đều cần sức. Mỗi lần cúi xuống, đứng lên đều khiến cơ thể thêm mỏi mệt. Nhưng Ali vẫn làm, bà Hilda vẫn làm. Không ai than vãn, không ai đòi nghỉ. Bởi họ hiểu rằng muốn có một căn nhà chắc chắn hơn, một khoảng sân sạch sẽ hơn, một cuộc sống ổn định hơn thì bắt buộc phải chịu khó. Thế nhưng, ngay trong lúc Ali đang tập trung làm việc, Parisa lại bước đến. Cô không đến để phụ giúp, cũng không đến để hỏi xem Ali có mệt không. Parisa tiến lại gần, cầm lấy cây xẻng trên tay Ali, như muốn ngăn không cho anh tiếp tục làm việc nữa. Parisa muốn Ali dừng mọi việc lại. Cô muốn anh chở mình đi chơi. Có lẽ với Parisa, đó chỉ là một mong muốn rất bình thường của một người vợ trẻ. Cô muốn được ra ngoài, muốn được chồng quan tâm, muốn có một chút niềm vui trong cuộc sống hàng ngày. Nhưng với Ali lúc này, mọi thứ lại không đơn giản như vậy. Anh đang bận, công việc còn dang dở, xi măng đã trộn thì không thể bỏ đó quá lâu. Nhà cửa còn cần sửa, sân vườn còn cần hoàn thiện. Và bên cạnh anh, bà Hilda vẫn đang vất vả phụ giúp từng chút một. Ali nói với Parisa rằng anh không thể đi được. Anh đang phải làm việc. Nhưng Parisa không chịu hiểu. Cô vẫn muốn anh tạm dừng lại, vẫn muốn anh bỏ công việc đó để đưa cô đi chơi. Và có lẽ chính sự vô lý ấy đã chạm đến giới hạn chịu đựng của Ali. Ali tức giận, không phải chỉ vì chuyện đi chơi hôm nay, mà có lẽ vì tất cả những mệt mỏi đã tích tụ trong lòng anh từ trước đó. Tất cả cứ âm thầm chất chồng trong lòng Ali.
cho đến khi anh không thể tiếp tục nhẫn nhịn như trước. Trong cơn tức giận, Ali nói với Parisa rằng nếu cô còn tiếp tục ép anh như vậy, anh sẽ ly hôn. Câu nói ấy vang lên rất nặng, bởi trong một cuộc hôn nhân, hai chữ ly hôn không bao giờ là điều nên được nói ra một cách dễ dàng. Nhưng có lẽ với Ali lúc này, đó không chỉ là lời dọa nạt, mà là tiếng nói của một người đàn ông đã quá mệt mỏi, quá áp lực và quá thất vọng trước cuộc sống hôn nhân mà mình từng hy vọng. Thế nhưng Parisa cũng không chịu im lặng. Thay vì lùi lại, thay vì nhìn thấy sự mệt mỏi trong mắt chồng, cô lại đáp trả Ali rằng cô cũng muốn ly hôn. Chỉ một câu nói thôi, nhưng như đổ thêm dầu vào ngọn lửa đang cháy âm ỉ trong căn nhà này. Giữa sân nhà, bà Hilda cố gắng khuyên nhủ, nhưng hôn nhân của Ali và Parisa dường như lại đang đi theo một hướng rất khác. Sau cuộc cãi vã ấy, anh tiếp tục làm như chưa có chuyện gì xảy ra. Nhưng ai cũng có thể cảm nhận được sự khó chịu trong lòng anh vẫn chưa hề nguôi. Đôi tay Ali vẫn làm việc, nhưng ánh mắt anh không còn bình thản. Sự im lặng của anh lúc này không còn là sự kiên nhẫn nữa, mà giống như một nỗi nặng nề đang bị giữ lại bên trong. Có những cuộc cãi vã không kết thúc khi người ta ngừng nói. Nó vẫn còn ở đó, trong ánh mắt, trong hơi thở, trong từng động tác làm việc lặng lẽ. Và có lẽ với Ali, những gì xảy ra hôm nay chỉ là một dấu hiệu rõ ràng hơn cho thấy cuộc hôn nhân này đang có rất nhiều vết nứt. Một người muốn được quan tâm, một người chỉ mong được thấu hiểu. Nhưng khi cả hai không còn lắng nghe nhau, thì khoảng cách trong một mái nhà sẽ ngày càng xa hơn. Buổi trưa hôm ấy, Ali vẫn tiếp tục làm việc cùng bà Hilda. Xi măng vẫn được trộn, công việc vẫn phải hoàn thành, cuộc sống vẫn phải tiếp diễn. Nhưng bên trong Ali, có lẽ đã có một điều gì đó thay đổi. Bởi sau quá nhiều mệt mỏi, sau quá nhiều lần nhẫn nhịn, người ta sẽ bắt đầu tự hỏi, liệu mình có đang đi đúng con đường không? Liệu cuộc hôn nhân này có thật sự mang lại bình yên, hay chỉ đang khiến trái tim mình ngày một nặng nề hơn? Một lúc sau, khi không khí căng thẳng ngoài sân vẫn còn chưa kịp lắng xuống, Ali bên trong căn nhà, gương mặt nặng nề, ánh mắt cũng không còn giữ được sự bình tĩnh như trước. Có lẽ trong lòng Ali lúc này đã có một quyết định rất lớn. Anh đi thẳng đến một góc trong phòng, lặng lẽ lấy ra một tờ giấy. Rồi Ali lên tiếng. Anh nói với bà Hilda rằng anh muốn ly hôn với Parisa. Bà Hilda lập tức hoảng hốt. Bà vội vàng bước lại gần Ali, cố gắng ngăn cản anh. Với bà, hôn nhân không phải là thứ có thể quyết định trong một phút nóng giận. Nhất là khi Ali và Parisa mới cưới nhau chưa được bao lâu. Bà Hilda khuyên Ali bình tĩnh lại. Bà nói rằng hai người vẫn còn quá mới trong cuộc sống vợ chồng, vẫn còn nhiều điều chưa hiểu nhau, vẫn còn nhiều chuyện có thể ngồi xuống để nói chuyện lại. Bà mong Ali đừng vì tức giận nhất thời mà đưa ra một quyết định khiến cả hai sau này phải hối hận. Bà Hilda đứng ở giữa, cố gắng khuyên can cả hai. Bà nói với Ali hãy bình tĩnh, rồi lại quay sang Parisa, mong cô đừng nói thêm những lời làm mọi chuyện căng thẳng hơn. Bà muốn hai người ngồi xuống, muốn họ nói chuyện nghiêm túc với nhau, muốn họ nhớ lại lý do vì sao đã chọn bước vào cuộc hôn nhân này. Nhưng lúc cảm xúc đã bị đẩy lên quá cao, những lời khuyên chân thành của bà Hilda dường như không còn đủ sức giữ mọi thứ lại. Parisa nói rằng Ali đã không còn quan tâm cô như lúc xưa nữa. Cô cảm thấy mình không được lắng nghe, không được để ý, không còn được Ali dành sự quan tâm như những ngày đầu. Và rồi, hai người bắt đầu nói qua nói lại. Không ai chịu nhường ai. Ali cho rằng Parisa quá vô lý, còn Parisa lại cho rằng Ali quá lạnh nhạt. Một người cảm thấy mình đã nhẫn nhịn quá nhiều, một người lại cảm thấy cảm xúc của mình chưa từng được coi trọng. Cả hai đứng trước mặt nhau, nhưng dường như khoảng cách giữa họ đã trở nên rất xa. Và rồi, cuộc tranh cãi ấy kéo cả ra ngoài đường. Ali nói rằng anh đã nhẫn nhịn Parisa rất nhiều. Sau một hồi tranh cãi, anh tức giận quay người bỏ đi. Bước chân của Ali rời khỏi đó rất nhanh, như thể nếu còn đứng lại thêm một chút nữa, anh sẽ không thể kiểm soát được cảm xúc của mình. Không còn cách nào khác, bà Hilda đành cùng Parisa quay trở lại trong nhà.
Trên đường về, bà vẫn nhẹ nhàng khuyên Parisa. Bà mong Parisa hãy hiểu cho Ali hơn một chút. Bởi hiện tại, Ali đang phải chịu rất nhiều áp lực. Bà Hilda nói rất nhiều. Giọng bà không trách móc, mà giống như một lời cầu xin nhẹ nhàng. Bà chỉ mong Parisa biết lùi lại một chút, biết nhìn thấy sự vất vả của Ali. Biết rằng trong một mái nhà, nếu không ai chịu hiểu cho ai, thì cuối cùng chỉ còn lại những đổ vỡ. Hay sau ngày hôm nay, Ali và Parisa sẽ thật sự bước đến quyết định ly hôn? Câu trả lời có lẽ chỉ thời gian mới có thể cho biết. Nhưng vào khoảnh khắc ấy, trong căn nhà nhỏ của Ali, bầu không khí đã không còn bình yên như trước nữa. Hôm nay, Sakina đưa bé Hakan đến nhà Kotde, vợ cũ của Karim. Sakina vừa tới nhà Kotde đã bế con của mình ra ngoài đón cô. Nhìn này, vừa bước vào nhà Kotde, Sakina đi thẳng vào vấn đề và hỏi Kotde gọi cô đến là có chuyện gì. Đồng thời, với tư cách là vợ cũ của Karim, cả hai đều có rất nhiều điều để nói về anh ta. Người vợ cũ Kotde nói rằng khi ly hôn, Karim đã giao chiếc xe trước nhà cho cô. Vì vậy cô không truy cứu trách nhiệm của Karim nữa. Nhưng đến bây giờ, Karim vẫn chưa sang tên chiếc xe ấy cho cô. Nhắc đến chuyện của hồi môn, Sakina càng chất chứa đầy ấm ức. Cô nói với Kotde rằng, theo phán quyết, Karim phải trả trước cho cô 30% của hồi môn. Phần còn lại sẽ được thanh toán theo từng đợt. Thế nhưng đến giờ phía Karim vẫn chưa có động tĩnh gì. Hai người phụ nữ cứ thế trải lòng với nhau về những nhọc nhằn mà hôn nhân đã để lại. Nói rồi, Sakina còn mang phán quyết của tòa về khoản của hồi môn đưa cho Kotde xem. Nhìn lá đơn phán quyết của Sakina, Kotde cũng nảy ra những suy nghĩ khác. Bởi hiện tại, Karim vẫn chưa sang tên chiếc xe cho cô, nên cô cũng muốn giống như Sakina, khởi kiện Karim. Cô muốn Karim phải trả của hồi môn cho mình. Sau khi nói xong chuyện của hồi môn, Kotde mời Sakina ở lại nhà uống chút nước rồi hãy đi. Trong lúc Kotde quay vào trong nhà, Sakina lặng lẽ quan sát căn nhà rộng lớn của cô ấy. Cô nghĩ khoản của hồi môn ấy có lẽ không quá quan trọng với Kotde, bởi điều kiện gia đình của Kotde vốn đã khá giả. Nhưng với cô, nó thật sự vô cùng quan trọng. Nếu không có khoản của hồi môn này, cô và con mình sẽ phải sống trong khốn khó. Thậm chí đến bữa ăn cũng chẳng đủ no. Một lát sau, Kotde pha trà xong rồi mang ra. Sakina nói rằng về chuyện của Kotde, hiện tại cô cũng không thể giúp được gì, bởi hoàn cảnh của chính cô cũng rất khó khăn. Đến tận bây giờ, giữa cô và Karim vẫn chưa đạt được sự thống nhất nào. Vì vậy, cô cũng không biết đến bao giờ mới nhận được của hồi môn. Lúc này cô chẳng còn biết phải làm gì, chỉ đành mời luật sư toàn quyền giúp cô xử lý chuyện này. Sau khi trò chuyện xong, Sakina liền bế bé Hakan ra về. Khi đi ngang qua sân nhà Kotde, Sakina còn nhìn thấy chiếc xe mà Karim đã bồi thường cho Kotde. Nhìn Kotde có điều kiện sống tốt hơn mình rất nhiều, Sakina vẫn thật lòng mong rằng cuộc sống của Kotde sẽ ngày càng tốt đẹp. Nhưng trong lòng Sakina cũng đầy lo lắng. Cô không biết con đường phía trước sẽ đưa mình về đâu. Rất lâu sau, Sakina đưa bé Hakan trở về nhà. Về đến nhà, Sakina lại bắt đầu trồng những cây rau con. Vì hiện tại Sakina không có nguồn thu nhập, nên cô dự định trồng thêm nhiều rau trong sân. Như vậy, cô sẽ không phải tốn tiền ra chợ mua rau nữa. Suốt thời gian qua, Sakina đã trải qua quá nhiều biến cố. Chỉ khi trở về căn nhà của mình, Sakina mới cảm thấy yên lòng và vững chãi. Trồng rau xong quay vào, bé Hakan tự chơi trên tấm thảm. Bé Hakan của hiện tại đã có thể tự ngồi dậy rồi. Còn Sakina thì bận rộn chuẩn bị bữa trưa trong bếp. Một lát sau, bữa trưa của Sakina cũng đã xong. Cô ôm bé Hakan rồi bắt đầu ăn bữa trưa hôm nay ngay trên tấm thảm. Trong lúc ăn, bé Hakan tỏ ra vô cùng vui vẻ. Bé hướng về ống kính của người quay phim. Bibo nói chuyện không ngừng.